người, hôm nay thèm ăn mì trộn sốt Thái nên là vào bếp để mà làm ngay sốt Thái nè mọi người. Thái làm vô cùng đơn giản này, gồm có ớt nè, đường này, nước mắm này, xả và không quên là phải có giấm nha. Rồi ngoài ra mình còn chuẩn bị thêm cả chân gà rút xương nữa. Còn chân gà sốt Thái, ôi món này hơi bị hấp dẫn đấy nha. Ngoài ra thì còn kèm thêm cả rau dưa cùng với cả cà rốt giòn giòn sân sật nữa. Cho thêm cái sốt Thái cay xe lưỡi vào, một ít tóp mỡ nữa. Bây giờ thì trộn đều lại và mời mọi người ăn cùng mình nha.